Chào cô bác, anh chị em và các bạn. Hôm nay Bình Khuyên Tài chia sẻ thêm một món ngon. Đó là sủi cảo nhân tôm thịt. Và bây giờ sẽ cùng vào bếp để làm món này cho gia đình nha. Sủi cảo chiên nước. Để lên cho anh chị em và các bạn nhìn thấy nè. Món này sẽ ăn cùng với lại nước tương chua ngọt. Và bây giờ mình sẽ cùng bắt đầu làm sủi cảo cho gia đình. Sủi cảo nhân tôm thịt. Trước tiên mình sẽ cần có 300g bột mì đa dụng all-purpose flour hay là bột mì plain flour hoặc là số 11. Ở Pháp là số 45. 300g tức là khoảng 2 cốc. 1/2 muỗng cà phê muối. 1 muỗng cà phê gạt ngang đường. Mình cần làm bột trước. Sau đó trộn đều lại. Rồi chia ra làm hai. Mình sẽ lấy 80ml. Một bên mình sẽ cho nước lạnh và một bên mình cho nước nóng. Bên đây mình cho nước lạnh nè. Khi nước sôi sùng sục, mình lấy 80ml tức là 1/3 cốc. Rồi cho bên đây. Hai cái này mình sẽ trộn chung lại với nhau. 15ml dầu ăn tức là 1 muỗng canh hay là 1 tablespoon. Trộn đều lại luôn. Và sau đó nhồi, hoặc là có máy mình cho vô máy nhồi cũng được luôn. Và nhồi thành một khối. Để cho không mệt thì sau khi mình nhồi khoảng 2 phút, em và các bạn sẽ lấy cái ni lông folie gói lại và để cho bột nghỉ, để cho gluten nó đàn hồi đó. Thì một chút xíu sau mình quay lại, mình nhồi nó sẽ nhẹ hơn. Sau 5 phút mình quay lại và nhồi cho mịn. Như vậy thì nó nhẹ cho mình nè. Bây giờ chỉ cần nhồi sơ lại là nó sẽ mịn thôi. Rồi sau đó tiếp tục gói lại và ủ 15 phút. Trong lúc đó mình đi làm nhân. Thành phần nguyên liệu để đi chợ, mình khuyên sẽ để bên dưới màn hình video trong phần mô tả. Ở đây mình có 170g cải thảo hoặc là bắp cải cũng được. Cắt hạt lựu nhỏ, tức là khoảng 3mm. Một muỗng cà phê muối. Sau đó trộn lại và chờ ra nước. 2 cọng hành lá cũng cắt nhỏ. 1 muỗng canh dầu ăn 15ml. Sau đó cho vô lò vi sóng microwave mình bấm 1 phút. Nếu không có lò vi sóng thì mình nấu dầu sôi, sau đó chế vô hành. Bây giờ mình chờ nguội. Mình cần có thịt heo xay hoặc là tự bằm. Thịt có nạc có mỡ. Tốt nhất là thịt mình sẽ cho vào trong tủ đông đá đó, cho nó cứng lại khi xay. Hoặc là chút nữa mình quết với tôm, nó sẽ có cái độ dai và giòn. Lấy 240g. Tôm lột vỏ bỏ chỉ lưng, rửa sạch, thấm khô, cân được ở đây là 240g. Trước tiên xay thịt. Nếu không có máy xay thì mình cũng có thể lấy tay nhồi. Sau đó cho tôm, bột nêm gà chicken powder, 1 muỗng cà phê, 1/6 muỗng cà phê muối, 2/3 muỗng cà phê đường, tiêu xay hoặc là giả dập, mình cho tiêu xay. Sau đó xay chung lại
Và tôm này mình không cần xay quá nhuyễn, để khi ăn nó có cái độ sực sực á mới ngon. Xay nhấp thả vài lần thôi. Hoặc cũng có thể lấy dao mình cắt bằm cũng được, rồi trộn chung với thịt. Như vậy là được rồi. Nhớ là đừng xay nhuyễn quá, chỉ cần nhấp thả vài lần để cho tôm nó lúc mình ăn nó còn cái độ sực sực ngon hơn. Hoặc cũng có thể cắt hay là bằm tôm cũng được luôn, rồi sau đó bóp cùng chung với thịt nếu như mà không có máy xay. Sau đó cải mình cho vào trong bao. Cái này anh chị và các bạn mua ở ngoài chỗ mà bán rau đó, người ta có cái túi này nè, túi để mà giữ cho rau tươi. Vắt bỏ hết nước luôn, quá chừng nước. Sau đó trộn chung với nhau. Nếu thích cho cà rốt thì mình cũng có thể làm giống như cải, tức là cho muối, rồi cũng vắt ráo, trộn chung. Mỡ hành lúc này cũng nguội rồi đó, mình cho trộn chung. Sau khi trộn chung lại rồi, anh chị em và các bạn sẽ lấy một muỗng nhỏ cho vào trong lò vi sóng microwave đó, mình bấm rồi ăn thử coi có vừa khẩu vị gia đình không. Món này là món ăn chơi, thành thử sẽ không cần nêm mặn lắm, bởi vì chút xíu nữa có thể mình sẽ ăn cùng với lại nước tương chua ngọt. Trộn kỹ cho có độ kết dính và nó dai giòn ngon. Cho thêm chút tiêu nữa. Cán bột thì nếu như có máy, mình lấy máy ra cán, hoặc là cán tay. Hôm nay mình khuyên chia sẻ cách cán tay cho một số các chị em không có máy cán. Nãy giờ mình để cái bột cũng 15-20 phút rồi đó, mềm ra và phẳng mịn như vậy sẽ có độ dai. Lấy cái cây nặng này mình cán cho nó nhẹ mình. Sau khi cán mỏng thật mỏng, mình sẽ lấy cái vòng này cắt, hoặc là cái nắp nào cũng được, 9 cm. Cái này có đường kính là 9 cm. Mình gỡ cái này ra, chút nữa mình nhồi lại và cán một lần nữa những cái vụn vụn á. Bột phía bên dưới mình để lên trên, để vô trong để lúc mình gói nó dễ dính. Nhân thì cho nhiều. Cái đầu này hay chỗ đây mình sẽ bấm vào như vậy. Rồi trái mình xếp đi lại đó, phải, trái, phải, trái, phải, trái, phải. Cái gì cứ mình bấm như hoài cho đến cuối. Càng nhiều ly thì càng đẹp. Cái dư cuối cùng nè, mình bỏ ra là xong. Mình bấm vô cái đầu vậy đó. Xong rồi mình xếp ly. Không biết anh chị em và các bạn thấy rõ không ta? Đó, mình xếp vậy đó. Nhớ bấm chặt nha. Cứ xếp tới bên trái bên phải. Nhớ bấm chặt cho nó chút nó không có rớt ra đó. Rồi cái cuối cùng lấy cái nhân ra. Rồi, mình đã xong. Cho nhân, cho nhiều một chút
để chút nữa mình gói cái bánh nó sẽ đẹp, nó đầy á thì nó đẹp hơn. Ở đây mình vẽ vô vậy. Sau đó thì ghép cái mí và phía trên thôi, chỉ nắm phía trên và nhặt thiệt là chặt lại đó, để cho nó đừng có rớt ra. Cứ xếp ly bên trái rồi bên phải, bên trái bên phải, nó dư nhân không sao hết, mình gỡ bỏ ra thôi. Như vậy thì nó đầy và đẹp hơn. Tiếp tục nha anh chị em và các bạn, làm giống mình nè. Khoảng 1 muỗng canh dầu ăn, mình sẽ chiên cho đến khi nào nhìn thấy cái bánh nó hơi bắt đầu nâu bên dưới. Sau đó mình sẽ mở lửa lớn, bếp 9 số, mình để số 9 luôn, và kiểm tra khi thấy cái mặt bên dưới nó hơi nâu lên thì lúc đó mình cho nước vô và chuẩn bị cái nắp để đậy. Khi kiểm tra thấy nó hơi nâu như vậy rồi thì mình sẽ cho nước vô. Lượng nước mình cho vô khoảng từ 100 cho đến 150 ml và nấu ở lửa lớn. Sau 2 phút hạ xuống lửa trung bình, tức là bếp 9 số mình sẽ để số 5. Mình nhìn vô trong chảo thấy nó cạn nước đó. Rồi bây giờ bánh của mình đã chín. Cho mè đen lên. Ngon ghê chưa? Anh chị em và các bạn thích làm bánh sủi cảo chiên thì cùng vào bếp và làm cho gia đình mình nha. Sủi cảo nhân tôm thịt. Và mình khuyên chúc nhà nhà cùng có bánh ngon. Bây giờ xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại ở video kỳ tới. Bánh này mình sẽ ăn cùng với lại nước tương chua ngọt. Lấy lên để nhìn thấy cái bánh. Đũa nhớ cho dính dầu nha. Đó, cái bánh nè, ngon chưa? Sau 12 phút luộc thì cái bánh của mình nâu vàng, ngon quá chừng. Sủi cảo chiên nước. Nước tương mình pha 70 ml nước, 1 muỗng cà phê đường, thêm nửa muỗng nữa. Nước tương Maggi 1 muỗng canh 15 ml, 1 muỗng cà phê chăm, nước cốt chăm. Rồi sau đó cho ớt vô. Ăn được cay thì cho ớt hiểm, còn không thôi thì mình cho ớt sừng không cay. Bây giờ mình sẽ thử đây để cho cô bác anh chị em và các bạn ai cũng thèm. Chỉ cần một chút thời gian thôi là mình đã có một dĩa thiệt là đầy luôn. Đây là món ăn nóng, do vậy sau khi hấp xong là mình ăn liền. Trong trường hợp khi mà chưa ăn đó thì mình nên đậy lại để tránh khô. Bánh đạt tức là khi mình ăn ở bên dưới á, thì sẽ có độ giòn, còn phía trên thì mềm. Bên dưới nó giòn giòn đó. Đây, chín ngon chưa? Mình ăn cùng với nước tương nè, chua cay, mặn ngọt. Ngon quá, cay.